chẳng trách Triệu Lệ Dĩnh lại quyết định sinh con cho Phùng Thiệu Phong. Sau khi xem video này bạn sẽ hết buồn. Trong giới giải trí Hoa ngữ, những câu chuyện về đời tư của các ngôi sao luôn khiến công chúng tò mò và bàn luận không ngừng. Triệu Lệ Dĩnh, nàng tiểu hoa đán nổi tiếng với gương mặt trong sáng, nghị lực vươn lên từ hoàn cảnh bình thường, từng làm hàng triệu khán giả khâm phục vì sự nỗ lực không ngừng. Phùng Thiệu Phong, nam diễn viên điển trai, phong độ, sinh ra trong gia đình danh giá lại khiến nhiều người ngưỡng mộ bởi khí chất lãng tử và trái tim giàu tình cảm. Cả hai từng khiến làng giải trí choáng váng khi công khai tin kết hôn rồi nhanh chóng sinh con trai đầu lòng. Đã có không ít lời bàn tán. Tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại quyết định làm mẹ ở giai đoạn đỉnh cao sự nghiệp? Tại sao cô chọn Phùng Thiệu Phong? Mới đây, một đoạn video được lan truyền mạnh mẽ trên mạng xã hội đã phần nào giải đáp thắc mắc ấy. Video ấy ghi lại những khoảnh khắc vô cùng ngọt ngào, giản dị nhưng đủ khiến trái tim người xem tan chảy. Sau khi xem xong, cư dân mạng đồng loạt thốt lên, chẳng trách Triệu Lệ Dĩnh lại quyết định sinh con cho Phùng Thiệu Phong. Thật sự, chỉ cần nhìn cách anh đối xử với cô, ai cũng sẽ hiểu những khoảnh khắc nhỏ bé nhưng chân thật ấy đã làm lay động trái tim người hâm mộ. Đặc biệt, trong một đoạn clip khác, khi nói về dự định gia đình, Phùng Thiệu Phong bộc bạch, tôi hy vọng chúng tôi có thể có một ngôi nhà nhỏ, tiếng cười trẻ thơ, để cuộc sống không chỉ là công việc và hào quang. Tôi tin Lệ Dĩnh cũng mong muốn như vậy. Chính những lời nói ấy, cộng với hành động quan tâm xuất phát từ trái tim, đã khiến nhiều người hiểu rằng quyết định sinh con của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là sự hy sinh mà còn là một lựa chọn từ tình yêu chân thành. Với nhiều nữ nghệ sĩ, việc sinh con đồng nghĩa với sự gián đoạn trong sự nghiệp, thậm chí có thể mất đi ánh hào quang. Thế nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã chọn bước vào thiên chức làm mẹ khi đang ở đỉnh cao. Đó không phải là sự vội vàng, mà là một minh chứng cho tình yêu. Người ta thường nói, phụ nữ chỉ thật sự dám sinh con cho một người đàn ông khi cô tin tưởng và cảm thấy an toàn trong vòng tay của anh ấy. Và Triệu Lệ Dĩnh, một cô gái mạnh mẽ, kiên cường, nhưng cũng đầy khát khao hạnh phúc giản đơn, đã tìm thấy điều ấy nơi Phùng Thiệu Phong. Họ có thể không phải lúc nào cũng hòa hợp, cũng từng tranh cãi, nhưng quan trọng nhất, cô tin rằng anh là người đàn ông xứng đáng để cùng mình đón chào sinh linh bé nhỏ. Sau khi video lan truyền, cư dân mạng đồng loạt chia sẻ, bình luận rôm rả, đúng là xem xong mà không kìm được nước mắt. Phùng Thiệu Phong đối xử với Lệ Dĩnh như vậy thì chẳng trách cô ấy muốn sinh con cho anh. Có lẽ chúng ta nhìn thấy họ trên màn ảnh nhiều, nhưng hóa ra đằng sau vẫn là những con người rất đời thường, biết yêu thương, biết hy sinh. Thật lòng hy vọng họ sẽ lại tìm thấy nhau, con trai họ xứng đáng có một gia đình trọn vẹn. Nhiều fan hâm mộ còn chia sẻ rằng họ cảm thấy ấm lòng hơn, bớt buồn hơn sau khi xem video, vì nhận ra rằng tình yêu thật sự đã từng hiện hữu và thiên thần nhỏ của họ là kết quả từ một tình yêu đẹp. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh gợi nhắc rằng, phía sau ánh hào quang sân khấu, các nghệ sĩ cũng là những con người bình thường, cũng biết yêu, biết lo lắng và khát khao một mái ấm. Việc cô quyết định sinh con, dù sau này hôn nhân có sóng gió, vẫn là một quyết định đầy giá trị và không thể phủ nhận. Đứa trẻ ấy không chỉ là kết tinh của tình yêu, mà còn là minh chứng rằng có những giai đoạn họ đã từng hạnh phúc vô cùng, và chính đoạn video ấy là bằng chứng rõ ràng nhất cho tình cảm từng sâu đậm giữa họ. Dù hiện tại cuộc hôn nhân đã rẽ sang một hướng khác, nhưng khi nhìn lại đoạn video, ai cũng có thể thấy, giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng tồn tại một tình yêu sâu đậm, đủ để họ quyết định gắn bó, đủ để họ cùng nhau sinh ra một sinh linh nhỏ bé. Có thể, hạnh phúc không trọn vẹn như cổ tích, nhưng ít nhất, trong một quãng thời gian, họ đã yêu nhau thật lòng, đã hy sinh vì nhau và đã cùng nhau trải qua khoảnh khắc thiêng liêng nhất của đời người làm cha, làm mẹ. Vậy nên, chẳng trách Triệu Lệ Dĩnh lại quyết định sinh con cho Phùng Thiệu Phong, vì tình yêu khi ấy quá chân thành, quá ngọt ngào, khiến mọi hy sinh đều trở nên xứng đáng. Và sau khi xem đoạn video ấy, bất kỳ ai cũng sẽ cảm thấy bớt buồn, thay vào đó là một niềm tin. Tình yêu, dù có thế nào, vẫn luôn đẹp đẽ khi ta thật lòng. Nhiều năm sau, khi con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong khôn lớn, cậu bé có dịp tình cờ xem lại đoạn video từng gây xôn xao ấy. Trong video, cậu thấy bố mình dịu dàng cúi xuống buộc dây giày cho mẹ, thấy ánh mắt lo lắng khi mẹ diễn cảnh nguy hiểm, thấy nụ cười đầy tự hào khi bố nói, cô ấy là người tôi muốn bảo vệ cả đời. Cậu bé ngồi lặng một lúc lâu, đứa trẻ ấy vốn dĩ lớn lên trong tình yêu thương của cả bố lẫn mẹ, nhưng vì những biến cố mà không thể ở cùng cả hai cùng lúc. Vậy mà khi xem đoạn video, cậu chợt hiểu ra, cha mẹ từng rất yêu thương nhau và cậu chính là minh chứng sống động cho tình yêu đó. Nước mắt rơi xuống má, cậu thì thầm, con hiểu rồi, chẳng trách mẹ lại muốn sinh con, vì khi ấy, mẹ biết bố thật sự yêu mẹ, con cảm ơn bố mẹ vì đã cho con cuộc đời này. Khoảnh khắc ấy, đoạn video không còn chỉ là ký ức của hai ngôi sao nổi tiếng mà trở thành một di sản tinh thần cho chính đứa trẻ, để cậu biết rằng mình ra đời từ một tình yêu thật sự, chứ không phải từ sự sắp đặt lạnh lùng. Một ngày khác,
Triệu Lệ Dĩnh ngồi một mình trong căn phòng yên tĩnh, cầm chiếc điện thoại và xem lại đoạn video năm xưa, mỗi khoảnh khắc hiện lên đều như một thước phim quay chậm, khiến trái tim cô rung động. Cô khẽ mỉm cười khi thấy cảnh Phùng Thiệu Phong buộc dây giày cho mình. Một hành động nhỏ nhưng đủ để cả đời khó quên, rồi đôi mắt cô dần nhòe đi khi nghe lại câu nói, cô ấy là người tôi muốn bảo vệ cả đời. Trong lòng Triệu Lệ Dĩnh trào dâng một cảm giác vừa ấm áp, vừa tiếc nuối. Cô tự hỏi, nếu ngày đó họ biết giữ nhau nhiều hơn, hiểu nhau nhiều hơn thì liệu hôm nay có còn khoảng cách nào không? Nhưng dù thế nào đi nữa, cô cũng chưa bao giờ hối hận vì đã sinh con cho anh. Bởi vì anh ấy từng yêu mình thật lòng, và vì mình cũng đã yêu anh ấy thật lòng. Phùng Thiệu Phong cũng không ít lần xem lại đoạn video ấy. Là một người đàn ông, anh không thường xuyên bộc lộ cảm xúc, nhưng riêng với Triệu Lệ Dĩnh, mọi kỷ niệm đều khiến anh bồi hồi. Anh nhớ lại những ngày tháng ở bên cô, nhớ cả niềm hạnh phúc khi nghe tin sắp làm cha. Anh từng mơ ước một gia đình nhỏ bình yên và thực sự đã có được điều đó ít nhất là trong một khoảng thời gian. Có lần anh thở dài và nói với bạn bè, có lẽ trong đời, điều tôi may mắn nhất không phải là nổi tiếng, không phải là thành công, mà là từng có một người như cô ấy, và từng cùng cô ấy có một đứa con. Không chỉ riêng gia đình họ, ngay cả khán giả những người từng theo dõi và yêu mến cặp đôi cũng vẫn nhớ về đoạn video như một minh chứng tình yêu đẹp. Trên mạng xã hội, mỗi khi video được đăng lại, hàng loạt bình luận xuất hiện, dù sau này họ ra sao, ít nhất họ từng thật lòng yêu nhau. Đứa trẻ chính là kết quả đẹp nhất, nhìn cách hai người từng yêu thương. Tôi cảm thấy mọi hy sinh đều xứng đáng, chẳng trách Triệu Lệ Dĩnh lại chọn làm mẹ, vì rõ ràng, cô từng có một tình yêu lớn. Nhiều fan còn chia sẻ rằng, đoạn video giúp họ tin tưởng hơn vào tình yêu, vào hôn nhân, dù cuộc sống không phải lúc nào cũng hoàn hảo. Câu chuyện, chẳng trách Triệu Lệ Dĩnh lại quyết định sinh con cho Phùng Thiệu Phong, không chỉ là lời bàn tán xôn xao, mà còn ẩn chứa một ý nghĩa nhân văn. Tình yêu thật sự luôn để lại dấu ấn sâu đậm, ngay cả khi thời gian và hoàn cảnh đã đổi thay. Dù cặp đôi ấy có tái hợp hay không, thì những gì họ từng dành cho nhau, sự quan tâm, bảo vệ, ánh mắt dịu dàng đều là ký ức vĩnh cửu, và đứa con chính là minh chứng đẹp đẽ nhất của tình yêu ấy. Khi xem lại video, người ta sẽ thôi buồn, bởi vì họ hiểu, ít nhất, trong khoảnh khắc ấy, tình yêu đã từng hiện hữu và rực rỡ đến mức khiến mọi hy sinh đều trở nên xứng đáng. Một buổi tối bình yên, trong căn nhà nhỏ ngập tràn ánh đèn vàng dịu nhẹ, con trai vô tình mở lại đoạn video năm nào, cậu reo lên, mẹ ơi, bố ơi, người xem nè, đây là lúc con chưa ra đời đúng không? Triệu Lệ Dĩnh ngập ngừng, còn Phùng Thiệu Phong chỉ im lặng mỉm cười. Cả hai ngồi xuống bên cạnh con trai, ba người cùng nhìn vào màn hình điện thoại. Trên màn hình, hình ảnh năm xưa hiện ra, Phùng Thiệu Phong dịu dàng cúi xuống buộc dây giày cho Triệu Lệ Dĩnh, ánh mắt anh chăm chú như sợ cô bị ngã. Cả khán phòng khi ấy vỗ tay, còn Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười e thẹn. Đứa trẻ mắt tròn xoe, thích thú kêu, bố lúc đó đẹp trai ghê, còn mẹ thì xinh như công chúa. Triệu Lệ Dĩnh bật cười, nhưng đôi mắt vẫn ánh lên sự ngập ngừng. Cô không ngờ có ngày, ba người lại cùng nhau ngồi xem lại đoạn ký ức này. Đoạn video tiếp tục phát đến cảnh Phùng Thiệu Phong trả lời phỏng vấn, cô ấy là người tôi muốn bảo vệ cả đời. Triệu Lệ Dĩnh thoáng sững người, tay cô khẽ run, trong lòng dâng lên nhiều cảm xúc phức tạp. Cô không nghĩ anh từng nói câu ấy trước công chúng, còn Phùng Thiệu Phong thì chỉ cúi đầu, ánh mắt thoáng buồn, như đang ôn lại một vết thương cũ nhưng đẹp đẽ. Đứa trẻ vô tư quay sang hỏi, bố, lúc đó bố nói thật không? Phùng Thiệu Phong im lặng một giây, rồi gật đầu chắc nịch, bố nói thật khi đó, và bây giờ, vẫn vậy. Cả căn phòng chìm trong im lặng. Triệu Lệ Dĩnh không nói gì, nhưng trái tim cô như bị lay động. Đứa trẻ hồn nhiên lại phá tan bầu không khí, vậy thì mẹ ơi, chẳng trách mẹ lại sinh con đúng không? Vì bố thật sự yêu mẹ mà. Câu nói ngây thơ khiến Triệu Lệ Dĩnh lặng người, khóe mắt dần đỏ hoe. Phùng Thiệu Phong bất chợt đưa tay ra, định nắm lấy tay Triệu Lệ Dĩnh. Khoảnh khắc ấy, cô hơi khựng lại, nhưng cuối cùng vẫn để bàn tay mình nằm yên trong tay anh. Đứa trẻ reo lên vui sướng, thấy chưa, bố mẹ vẫn thương nhau mà, con nói rồi, con không muốn chúng ta chỉ là ký ức trong video, con muốn cả nhà mình thật sự như vậy, mỗi ngày. Lời nói trẻ con nhưng lại có sức mạnh làm tan chảy lớp vỏ bọc mà hai người trưởng thành cố xây lên suốt nhiều năm. Nước mắt Triệu Lệ Dĩnh rơi xuống, còn Phùng Thiệu Phong cũng nghẹn ngào. Nếu có thể làm lại, anh ước gì? Anh khẽ thì thầm, nhưng không dám nói hết câu. Cả hai chỉ im lặng, để mặc cho nước mắt lăn dài. Trong khoảnh khắc ấy, video trên màn hình dừng lại ở cảnh hai người năm xưa nhìn nhau, ánh mắt ngọt ngào, hạnh phúc. Đêm hôm đó, sau khi con trai ngủ say, Triệu Lệ Dĩnh ngồi trên ghế sofa, còn Phùng Thiệu Phong lặng lẽ ngồi đối diện. Không ai nói thêm điều gì, nhưng rõ ràng cả hai đều hiểu đoạn video năm xưa đã mở lại một cánh cửa đã từng khép kín. Trong lòng Triệu Lệ Dĩnh, một câu hỏi cứ vang mãi, liệu có quá muộn để quay lại từ đầu? Phùng Thiệu Phong chỉ nhìn cô,
ánh mắt không còn sự vội vã, mà chứa đầy kiên nhẫn và chờ đợi. Ngoài kia, ánh trăng rọi xuống khung cửa sổ như một lời chứng giám cho giây phút lặng lẽ nhưng sâu sắc, và có lẽ, trong tim cả hai, một niềm hy vọng mới đã được thắp lên.